có cảm thấy đây là một cái đề tài rất là thú vị không? Đây là một cái sự liên kết giữa bác sĩ giải phẫu và bác sĩ phóng xạ. Như bác sĩ Peter có dùng một cái từ thì Nga thấy rất là hay, bác sĩ giải phẫu óc, não bộ và cột sống là làm công việc giải phẫu, coi như là bác sĩ giải phẫu, còn bác sĩ radiation là bác sĩ giải phẫu mà gọi là gián tiếp, một người trực tiếp, một người gián tiếp, hai người liên kết với nhau để chúng ta có một cái kết quả tốt cho những người bệnh nhân có khối ung thư trong não, ví dụ chẳng hạn trong cột sống. It was just wonderful to hear about this kind of art. It's like a combination of the beautiful of the surgery to bring the best result for the patient. Can you tell me a little bit more about what you just finished? Stop right there. Sure. We were just talking about the stereotactic radiosurgery, and the fact that this new type of treatment also allows us to deliver this treatment in a very rapid, quick fashion. Usually radiation can take 6 weeks, but usually with radiosurgery, this treatment can be even given even in a single fraction, 1 day procedure, or it can be given through a 5-day, 5-session procedure. So it's basically minimum of 1 and maximum of 5. So it's very rapid and accurate treatment. Wonderful news. Hồi nãy bác sĩ Peter quý vị đã thấy ông nói rằng từ khi mà chúng ta liên kết giữa phóng xạ và mổ cùng một lúc thì thay vì chúng ta có thể thường phóng xạ 6 tuần lễ, 5 tuần lễ thì bây giờ chúng ta có thể giảm xuống chỉ còn either 1 ngày hoặc là có thể 5 ngày, có nghĩa là từ 1 đến 5 lần như vậy thôi. Thì bác sĩ Peter có cho khán giả biết là tất cả những bệnh nhân mà có cái tumor trong cái não mà bị ung thư đều có thể làm được như vậy, hay là chỉ có một vài bệnh nhân mà được làm như vậy hay không? Cái này thì tùy theo mỗi trường hợp. Thì có rất nhiều trường hợp mình có thể sử dụng cái radio surgery, hay là cái mà đó là mình phóng xạ mà nó rất là chính xác. Thì ngày xưa đó thì khoa học y tế ngày hôm nay nó tiến bộ rất là nhiều. Những cái gì mình chữa trị ngày xưa có thể take cả tháng trời, thì bây giờ mình có thể là chữa trị trong vòng 1 ngày hay là 5 ngày, giống như Dr. Dowlashahi nói. Nhưng mà không phải ai cũng được như vậy. Mỗi trường hợp nó khác. Nhưng mà đó là lý do tại sao mà cái sự liên kết giữa hai bác sĩ đó thì nó sẽ giúp, là bởi vì cả hai đều muốn người bệnh có kết quả tốt. Thì là chúng tôi tìm cái cách nào để mà giúp cho quý vị hồi phục lẹ và cái chữa được cái bệnh tình của mình. Thank you. We have been talking about the beautiful and the good part of it. But is there any bad side, like with the risk that it may involve? Instead of have radiation after the surgery, now we do combination. Well, the risks are actually minimal when you compare the risks to an open surgery, because in this case it reduces the possibility of death from an open surgical procedure, since we literally don't even cut the skin with this procedure. There are some side effects, but they are minimal and they can be managed very well with medications. Bác sĩ Peter nghĩ sao về cái trả lời đó? Thì giống như tôi có giải thích từ đầu đó, thì cái vị trí và cái kích thước nó rất là quan trọng. Không phải ai cũng được cái hữu ích về cái việc phóng xạ chính xác này. Thành ra là mỗi trường hợp thì chúng tôi phải liên kết để mà có đi đến một cái cách chữa trị. Có nhiều trường hợp phải mổ, phóng xạ không được. Có nhiều trường hợp mình có thể phóng xạ và theo dõi, và nếu mà bị nặng hơn thì người bác sĩ mổ có thể giúp sau đó. Nhưng mà nói chung thì bác sĩ Dowlashahi nói rất là có lý, là nếu mà chúng ta có thể chữa bệnh mà không cần phải dao, không cần phải liệu dao, không cần phải cắt da cắt thịt, thì cái đó rất là tốt. Nhưng mà tất cả những cái chúng tôi đang làm bây giờ thì có thể là 5-10 năm về sau nó sẽ thay đổi. Mình không biết được. Nhưng mà những cái gì mà nó đang giúp cho người bệnh bây giờ thì chúng tôi muốn làm
muốn đưa đến để giúp cho cộng đồng và cho tất cả những người, và thêm những cái chi tiết để mình hữu ích cho cái cuộc sống của mình. Okay. Talking about radiation, compare with the regular radiation and the radiation and surgery combined, will it affect the people who live surrounding you, like husband and wife who live around? Is that what they call is the active radiation, right? How is that work? That's an excellent question. No, there's no risk to any family members or any body who actually even works around the patient. During this type of treatment, the patient can only be in the room, and once the radiation machine is on, nobody can be in the room with the patient, so there is no exposure to anybody else. Once the treatment is completed, the patient is not radioactive, is just like any other person, can be around other family members, children, even infants. Thank you. Thùy Nga có hỏi ông một câu là so sánh giữa sự coi như là nhiễm xạ của những người mà đang được bị phóng xạ, thì những người thân trong gia đình có ảnh hưởng gì vấn đề phóng xạ, cái nhiễm xạ nó có thể lan ra hay là không ảnh hưởng tốt, thì ông nói vấn đề này thật sự nó không có ảnh hưởng tới những người xung quanh. Tại vì khi mà người ta làm cái này thì nó vô trong một cái phòng kính, nên khi mà bệnh nhân làm xong rồi nó không có ảnh hưởng gì là tới những người ngoài. Talking about radiation and radioactive, how do you say that word again? Radioactive. We know about Japan, the earthquake. You know what is happening right now? Can people go back to Japan and travel now? Is that safe enough or no? It just out of the pot question right now. No, that's a very good point, because the Fukushima disaster is on everybody's mind. I can tell you safely, you can travel safely to Japan, but to the immediate vicinity around the Fukushima nuclear power plant has actually been closed off to all the public, and it will probably remain radioactive for decades. So probably nobody will be allowed to visit that area, at least for the near future. And is there a sign or symptom that you may be affected of, if you know that maybe? For us who are in the United States, we're very far away, and there's really no major risk of radiation exposure. Even for a radius of around 10 to 15 miles outside of the Fukushima power plant, the radioactive levels that have been looked at have been very low. So it's just the immediate surrounding area. But otherwise, I think the rest of the region can be considered safe. So we can enjoy and have a Merry Christmas and Happy New Year, right? Yes, absolutely. Thùy Nga có hỏi câu hỏi này là tại vì Thùy Nga nghĩ rằng là quý vị có thể cũng cần biết là ví dụ như chúng ta mùa nghỉ nơi này, chúng ta đi travel, chúng ta muốn trở lại nước Nhật thăm viếng có được hay không? Tại vì vấn đề phóng xạ trong những cái buổi động đất vừa qua thì ông nói là bây giờ chúng ta cũng có thể trở lại an toàn. Chỉ có cái nơi nào mà cái chỗ cái trung tâm điểm của nó đó thì người ta cấm không được vào. Mấy chục năm sau cũng có thể chưa chắc là đã mở lại cho public, thì cho nên cái đó điều cũng không có phải lại. Bây giờ chúng ta trở lại với bác sĩ Peter về vấn đề giải phẫu ốc và cái liên kết giữa với phóng xạ đó, thì bác sĩ Peter nghĩ rằng là thường cái phương pháp mới này được áp dụng cho người trẻ nhiều hơn hay người lớn tuổi nhiều hơn? Cái sự hợp tác này đó thì chữa trị cho bệnh ung thư hay là những cái chứng bệnh mà nan y đó thì già trẻ gì cũng được cả. Cái quan trọng nhất là mình tìm một cách chữa trị hữu hiệu để mà giúp cho người bệnh. Thì già trẻ lớn bé nếu mà hợp vào cái cách điều trị thì chúng tôi dùng. And Dr. Dowlashahi, what is the best advice you have for the patient who have radiation? Is there anything they have to be careful or watch out or avoid not to do anything like, or what the family member can do to help the patient during this radiation time? Once patients getting radiated, we recommend that they generally stay out of the sun and protect their skin, because their skin can be more sensitive. That would be one
recommendation that we can just Can give we use universally. sunblock or umbrella? Yes, absolutely. We actually recommend that after the radiation is completed, the area that was treated be protected from sun exposure. And for how long after the radiation has been done? We generally recommend for the patient to actually use lifelong precaution. In general, their skin is much more sensitive to the exposure from the sun, and if before it took them a longer time to react to the sun exposure, now it would take them a very short period of time to have a reaction to the sun. Okay. And also I was told like sometimes when the area that you have radiated, it make you feel like burning, it's hot. Is there anything that you can help to? Right. During radiation, we recommend to patients to put on specialized creams and lotions, and to avoid putting on other creams and lotions that because other creams and lotions may have ingredients in them that would react with the radiation. Thank you. Còn bác sĩ Peter thì khi mà mổ xong, especially cái não, cái đầu của mình đó, thì bệnh nhân có phải kiêng cữ là không có được nhảy, không có được di động nhiều hay là như thế nào? Không, thì sau khi mổ thì người bệnh với cẩn thận không có té, đừng có đập đầu vào bàn ghế hay là xuống đất thôi. Chứ còn tắm rửa hay là làm việc mọi việc thì cũng bình thường, không sao cả. Again, thank you so much for bringing and share the information to our communities. Và một lần nữa xin cảm ơn sự theo dõi quý vị, và chúng tôi sẽ hẹn gặp lại trong những lần kế tiếp.